Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi xử lý ổn thỏa hai cha con nhà Chu Hà, Chu Lộc, A Lương đã tâm sự với Trần Bình An rất nhiều về những chuyện đã xảy ra trong đoạn thời gian đồng hành này, rằng đã có bao nhiêu lần thử thách tâm tính của thiếu niên và kể một số chuyện trước đây của Tề Tịnh Xuân. Ngay cả Lý Huệ cũng nhận ra rằng cách nói chuyện của A Lương giống như là đang bàn giao hậu sự vậy, và quả đúng là như vậy, tấm lưới mà toàn bộ đại ly tung ra đã được thu lại. Mọi chuyện rầm rộ đến mức này thì cũng không còn gì để giấu nữa. A Lương phải nhanh chóng bàn giao lại nhiệm vụ hộ tống đám học sinh của Tề Tịnh Xuân cho Trần Bình An, và một nhân vật mới nữa sẽ xuất hiện trong tập 5. Đó là một tôn âm thần họ Cố. Đây là nhân vật được Dương Thần Quân cử đi để bảo vệ cho Lý Huệ. Tu vi đang là kim đan cảnh. Mình sẽ nhắc đến trong những tập tiếp theo. Còn bây giờ, chúng ta phải tranh thủ lúc A Lương vẫn còn thời gian chuẩn bị trước khi đối đầu với toàn bộ đại ly. Hiển nhiên là đám học sinh của Tề Tịnh Xuân cũng nghĩ giống chúng ta, cho nên Lâm Thủ Nhất mới nhanh chóng hỏi A Lương rằng sau này ta rèn luyện thân thể có cần đạt tới mức độ cứng cáp như võ phu thuần túy hay binh gia tu sĩ không? A Lương cũng nhanh chóng trả lời, không cần, chỉ có rất ít người thích hợp đi theo con đường đó. Ví dụ như ta thì có thể, nhưng có người lại không thích hợp, ví dụ như ngươi. Con đường tu hành của ngươi, Lâm Thủ Nhất, chỉ có thể dốc sức vào hai chữ tinh thâm, tuyệt đối không nên lãng phí khí lực vào hai chữ pha tạp, hỗn tạp. Sau đó, thấy việc bàn giao cũng coi như là đã chấp nhận được, A Lương mới nghiêm nghị lên tiếng nói những lời dặn dò cuối cùng. Hãy luôn ghi nhớ, tự do của cường giả chân chính lấy tự do của kẻ yếu làm ranh giới. Đối thủ của hắn không phải người yếu hơn mình, mà là quy củ vô hình của thiên địa, là quán tính khổng lồ của thế tục, là luật thép sinh lão bệnh tử không ai tránh khỏi. Xưa nay chưa từng có cường giả nào nhớ dẫm đạp kẻ yếu mà mạnh lên, chỉ có kẻ gặp mạnh thì càng mạnh, biết tự áp chế bản thân mới thật sự dũng mãnh. Cuối cùng, A Lương cười lớn, đã đánh là phải đánh thẳng to nhất, các loại tôm tép nhại nhép giạt hết ra. Trong tiếng cười lớn đó, thân hình A Lương như sấm chớp đánh ngược từ mặt đất lên bầu trời, từng đợt âm thanh sấm nổ giống như đuổi sát theo phía sau quang cảnh của A Lương. Chuyển cảnh về phía Hồng Trúc Trấn thì giờ này vẫn còn đang ầm ầm rung động, bụi đất bốc lên cũng đã che khuất bầu trời. Đáng thương cho Thái thượng trưởng lão của Trường Xuân Cung, nàng vốn dĩ phục kích ở gần A Lương nhất, bây giờ thấy một màn kinh thiên địa khiếp, quỷ thần như vậy, đúng là sợ đến mức không dám thở mạnh. Bây giờ, hãy cùng xem Đại Ly đã chuẩn bị được những gì để tiếp đón A Lương nào. Lúc này, tại kinh thành Đại Ly, Hoàng đế Tống Chính Thuần chính thức mở ra kho vũ khí hạt nhân, đó chính là 12 lầu Bạch Ngọc Kinh. Đồng thời, hộ quốc đại trận cũng được Tống Trường Kính, hiện tại đã là võ phu 10 cảnh tọa trấn. Cùng thời điểm này thì tại tầng cao nhất của Bạch Ngọc Kinh đã có 5 người. Ngoại trừ Tống Chính Thuần, Tống Mục và chị Khuê gia thì có một nhân vật bí ẩn đến từ Lục gia và Loan Trường Giã đến từ Mạc gia. Vị Loan tiên sinh này cũng chính là người đã thiết kế ra Bạch Ngọc Kinh của Đại Ly. Thông qua cuộc nói chuyện của bọn họ, ta có thể nắm được một số thông tin như sau. Lợi nhuận đến từ việc kinh doanh Ly Châu Động Thiên suốt mấy trăm năm nay của Đại Ly đều đã được dùng toàn bộ cho việc xây dựng Bạch Ngọc Kinh. Mỗi một tầng mà Bạch Ngọc Kinh có được là tương ứng với việc nó có thể lấy mạng được tu sĩ có cảnh giới tương ứng. Nếu như xây dựng thành công 13 tầng thì coi như Bạch Ngọc Kinh có thể nói là vô địch thiên hạ luôn. Hiện tại trong Bạch Ngọc Kinh đang cất chứa 12 thanh kiếm chí bảo, phẩm chất chỉ thua kém Bán Tiên Binh một chút xíu mà thôi. Tên của chúng là Hương Hỏa, Chỉ Trụ, Trấn Nhạc, Sơn Hải, Đào Chi, Lôi Tiêu, Tử Điện, Kinh Thư, Phạm Âm, Hồng Trang, Vân Văn và Hạo Nhiên Khí. Mỗi lần vận dụng phi kiếm chiến đấu ngoài tiêu hao lượng lớn thật tiên tiền ra thì còn cần cả khí vận quốc gia nữa. Lần hành động này xuất ra toàn bộ 12 thanh phi kiếm trong một lần, dự kiến tiêu hao của Đại Ly từ 20 đến 30 năm quốc vận. Thôi, không dài dòng nữa, bắt đầu trận chiến đi. Tống Tập Tân vào vị trí trung tâm Bạch Ngọc Kinh, vận chuyển công pháp rồi hét lớn. Sơn thủy chính thần của Đại Ly, hưởng thụ hương hoa của vạn dân, dùng Trung Quốc phúc cả nghìn năm, này để lĩnh kiếm, chảm sát cường địch. Sau đó 12 thanh phi kiếm từ 12 tầng lầu Bạch Ngọc Kinh lao ra, chúng lớn dần lên trên đường bay, bốn phương tám hướng ầm ầm có tiếng nói hưởng ứng của 12 vị chính thần. Trong đó lấy nam nhạc chính thần của Đại Ly là giọng nói lớn nhất, nói nhiều nhất. Hàn Lĩnh lấy phi kiếm tên là Hương Hỏa, rồi quay mặt về phía nam, làm tiên phong của đội ngũ thần linh. 12 vị chính thần hiện ra pháp thân uy nghiêm, cao như đồi núi, trong tay lại cầm vũ khí tối thượng của Đại Ly. Thế là các vị nối đuôi nhau hướng về phương Nam, dự định làm thi kẻ ngông cuồng dám khiêu chiến với một quốc gia hùng mạnh. Kết quả là trong đội ngũ vây quét tại Hồng Trúc Trấn có mỗi Lưu Ngục là cắn răng lao đến chặn đường A Lương, thế là bị ăn một vả, răng môi lẫn lộn trộn vào với nhau rơi lả tả ở Kỳ Đôn Sơn, may mà được Ngụy Bách đến ứng cứu kịp thời. Tổng số 12 vị chính thần thì ông thần Nam Nhạc là gáy to nhất nên được A Lương ưu ái tặng một đao trúc, cả người lẫn kiếm đi bán muối đầu tiên. Sau đó thì cứ cách một thời gian ngắn lại có một tiếng ầm ầm rung động đất trời, tổng cộng là 5 lần, đại biểu cho 5 vị chính thần của Đại Ly đã lên bảng đếm số do cản đường A Lương. Đến lúc này thì phía Bạch Ngọc Kinh cũng phải chấp nhận sự thật cay đắng, người mà họ cản đường không phải là 12 cảnh mà là 13 cảnh, mọi chống cự đều là vô ích. Cho nên, 6 vị chính thần đang sợ đến toát mồ hôi hột kia cũng như được lệnh ân xá khi mà không phải cản đường A Lương nữa, họ nhanh chóng dạt sang hai bên theo chỉ lệnh của hoàng đế. Lúc này thì thanh trúc đao của A Lương cũng đến thời điểm hết hạn sử dụng. Không sao, trước khi lên đường, Bạc Hữu Tiểu Bảo Bình của A Lương đã đưa thanh đao tường phù cho hắn.
Bây giờ thì chỉ có mỗi hộ quốc đại trận đang ở trước mắt thôi. A Lương cũng đã đổi thanh đao mới. Vậy thì những gì Tề Tĩnh Xuân lười nói thì A Lương tới nói, những gì Tề Tĩnh Xuân khinh thường để ý thì bây giờ A Lương để ý. Để A Lương ta xem đại ly các ngươi sẽ khua môi múa mép như thế nào trước những gì đã làm với Tề Tĩnh Xuân. Đến đây thì cũng hết tập 6 Kiếm La 3D2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.